Hôm nay thầy Tuấn bận việc đi dạy thế, thầy Tuấn hai cái bài của thầy Tuấn luôn ha. Bài thứ nhất là bài đau đầu, bài thứ hai là bài động kinh. Các bạn bao giờ nghe đau đầu, nghe động kinh lần nào chưa? Nghe bệnh đau đầu không? Có ai trước giờ chưa bị đau đầu không? Có bạn nào đó giờ chưa bao giờ bị đau đầu không? Thì đau đầu thì thường gặp không các bạn? Thường, cực kỳ thường gặp ha. Gần như là ai cũng có trải qua đau đầu hết, đau nhiều đau ít, đau như thế nào có hết ha. Thì đau đầu mình sẽ tiếp cận cái bệnh nhân, một cái bệnh nhân tới mình là đau đầu thì mình phải làm gì, phải phân loại là những loại bệnh gì có thể gặp. Rồi. Thì cái cơ chế mà nó gây đau đầu là sao? Sao mình bị đau đầu? Người ta giải thích là do cái sự kéo căng hay lệch các cấu trúc gây đau ở trong não hoặc là trong sàn sọ. Nó do lệch hoặc là kéo căng những cái cấu trúc đó thì nó sẽ gây cái sự kiện đau đầu. Thứ hai, cơ chế thứ hai là do giãn các động mạch trong sọ. Có nghe những động mạch, những cái mạch nó nuôi lên não rồi đó thì nó giãn mạch, giãn mạch và giãn động mạch là chính á, thì nó sẽ gây đau đầu. Cơ chế thứ ba là viêm các cấu trúc gây đau. Giả sử như những viêm xoang, rồi những cái viêm cơ, những cái viêm sàn sọ, những cái viêm màng não nền rồi đó, vân vân, thì nó cũng gây đau đầu được. Và cái cuối cùng, cái nguyên nhân cuối cùng đó là đau trung ương nguyên phát, có nghĩa là không thấy viêm, không thấy căng, không thấy giãn động mạch, không gì hết mà bệnh nhân lại đau đầu. Thì cái nguyên nhân cuối cùng đó là nguyên nhân nguyên phát, có nghĩa là không thấy nguyên nhân nhưng mà vẫn đau đầu. Còn những cái nguyên nhân trên này là có thấy cái tổn thương, có thấy thay đổi cấu trúc thì gây đau đầu. Thì 4 cái cơ chế này gây đau đầu trong cơ thể chúng ta đó. Thì ta phân loại là nguyên phát và thứ phát. Phân ra hai loại, là hai nhóm là nguyên phát và thứ phát. Nguyên phát là sao? Nguyên phát là không tìm thấy nguyên nhân gì hết thì gọi là đau đầu nguyên phát. Còn nếu mà đau đầu mà có nguyên nhân, giả sử như viêm xoang là đau đầu nguyên phát hay thứ phát? Đau đầu do viêm xoang thì thứ phát hay nguyên phát? Thứ phát ha. Do viêm màng não, do xuất huyết dưới nhện hay là tai biến mẫu não gì đó, xuất huyết não vậy thì có đau đầu không? Có, thì đó là thứ phát. Rồi thì như vậy thì nguyên phát gồm có những nguyên nhân gì? Nguyên phát có nghĩa là mình không thấy nguyên nhân rõ rệt, vậy có nghĩa là bệnh thực sự gây đau đầu, cái bệnh gây đau đầu luôn á. Thì những cái bệnh mà thường gặp nhất đó là migraine. Migraine thì các bạn bao giờ đau đầu migraine lần nào chưa? Các bạn đi nắng, các bạn đi, một số bạn thường là bạn nữ á, đi nắng hoặc là mất ngủ, thiếu ngủ hay là gì đó, cái căng thẳng gì đó, có đau đầu không? Đau đầu thì các bạn đau đầu thường là các bạn sẽ chẩn đoán được, chẩn đoán là gì? Các bạn đau đầu tới đi đó lại hoài á thì các bạn thường là đi khám xong được chụp X-quang, xoang, xong chụp chẩn đoán là gì? Viêm xoang, đúng không? Nhưng mà thực sự là phải không? Để chút xíu mình sẽ thấy coi cái đau đầu đó là đau đầu phải là viêm xoang hay không, hay là đau đầu của cái dạng này. Rồi cái thứ hai là đau đầu loại căng thẳng hay là cái đau đầu căng cơ. Nó nhiều tên gọi là như là high tension headache ha, có nghĩa là đau đầu mà loại căng thẳng hay là đau đầu căng cơ cũng được. Có nhiều người thì dùng từ là căng cơ thì cái từ dịch ra cho nó ngọt về. Thì bây giờ mình thống nhất là đau đầu loại căng thẳng. Thì nếu mà các bạn nghe mà đau đầu căng cơ cũng là nó đó. Rồi thứ ba là ít gặp hơn, đó là đau đầu cùm. Ít gặp nhưng mà khi đau đầu này thì đau đầu khó chịu dữ lắm. Đau đầu khó chịu, đau đầu cluster khó chịu lắm. Thứ tư là nguyên nhân khác, có nghĩa là cũng là nguyên phát nhưng mà mình chưa phân loại được. Thì ba cái bệnh chính đó là migraine, đau đầu căng cơ, căng loại căng thẳng và đau đầu cùm. Rồi. Thì như vậy thì khi mà gặp một cái bệnh nhân đến mình đau đầu thì mình phải làm gì? Làm gì? Thì đầu tiên là mình hỏi bệnh sử, đúng không? Thì hỏi những cái thông tin gì mình cần hỏi? Mình hỏi cái gì? Mình hỏi cái gì để mình phân loại được cái đau đầu này? Có nghĩa là khi mình hỏi xong là mình đã định hướng được bệnh nhân này đau đầu loại gì rồi. Rồi sau mình khám thêm, mình kiểm tra một số cái nữa. Thì cái phần bệnh sử nó quan trọng hay không quan trọng? Cực kỳ quan trọng. Thì như vậy thì hỏi cái gì?
Nói cái gì trên bệnh nhân đau đầu? Cái như là khởi phát. Khởi phát có nghĩa là gì? Đau đầu này là mới đau đầu lần đầu tiên hay là đau đầu tái đi tái lại nhiều lần rồi, đúng không? Rồi lúc đau đầu tới giờ là đau đầu như thế nào? Tính chất của cái kiểu đau, cường độ đau, tính chất, cường độ đau, thời gian kéo dài bao lâu, triệu chứng kèm theo là gì, có buồn nôn, có nôn ói, có hoa mắt, có ù tai, có chóng mặt, cái gì vân vân, hỏi hết tính chất của nó. Cái chút xíu thì mình thấy tính chất. Rồi gì nữa? Diễn tiến của nó, có đi tái lại hay không, bớt khi nào, tăng khi nào, uống thuốc gì không, có điều trị gì không, vân vân, hỏi hết ha. Rồi hỏi những cái gì liên quan đó. Mình sẽ hỏi cái gì đây? Tuổi khởi phát. Một cái bệnh nhân đến với mình đau đầu từ đó giờ mãn tính, từ đó giờ từ nhỏ, từ khoảng chừng các bạn như các bạn học phổ thông là đi đau đầu rồi tái đi tái lại đau đầu hết, thì khác hơn một cái người đến với mình một cái tuổi khoảng chừng 40-50 từ xưa giờ không đau đầu là giống vậy, tự nhiên người này đau đầu. Thì cái nhóm nguyên nhân nó làm sao? Nó sẽ khác nhau làm sao? Nếu mà tái đi tái lại mà từ nhỏ từ trẻ rồi tới giờ nó vẫn đau vậy thì có thể đó là đầu nguyên phát. Còn một cái đau đầu mà nó xuất hiện từ một cái người trưởng thành mà xưa giờ nó không đau đầu hết, tự nhiên giờ xuất hiện đau đầu lần đầu tiên thì coi chừng đó là đau đầu thứ phát đó. Mà đau đầu thứ phát thì bắt buộc phải tìm việc gì? Nguyên nhân thì mới chữa được. Chứ còn nếu mình không tìm được nguyên nhân rõ ràng thì chữa sẽ rất là khó, hoặc là mình bỏ sót, hoặc là mình không chữa kịp thời thì cái bệnh nó chỉ diễn tiến nặng lên. Rồi thời gian từ lúc đau đến đau cực đại có nghĩa là như sao? Có nghĩa là các bạn thấy đau đầu thì đau đầu bao lâu sau thì đau đầu dữ dội? Giả sử như 2-3 tiếng sau, hay là 1 buổi, hay là 1 phút, hay là 10 phút, hay là bao lâu thì đau đầu khủng khiếp. Rồi từ lúc cực đại tới lúc giảm đi thì bao lâu? Có nghĩa là đau đầu nhiều nhất rồi xong nó giảm đi không? Thời gian kéo dài bao lâu? Có nghĩa là từ lúc mà đau tới lúc nhiều nhất và tới lúc hết thì bao lâu? Một cái cơn vậy điển hình thì kéo dài bao lâu? Thì giả sử như migraine thì kéo dài trung bình bao nhiêu? Từ 4 đến 12 tiếng có khi là kéo dài hơn. Rồi tần số là gì? Tần số có nghĩa là đau bao nhiêu lần một ngày, hoặc là bao nhiêu lần một tuần, hoặc là bao nhiêu lần một tháng. Một ngày có thể 2-3 cơn, hay một ngày một cơn, hay là 2-3 ngày một cơn, đúng không? Có nghĩa là lặp lại cái cơn đó, đau đầu đó thì như thế nào? Hay là không có tần số gì hết, có nghĩa là đau liên tục luôn, âm ỉ kéo dài liên tục. Rồi thời điểm trong ngày có quan trọng không? Đau đầu migraine thì thường thời điểm nào theo các bạn? Thường là buổi trưa, thường là sau khi ngủ dậy rồi bắt đầu có hoạt động, cái đi nắng đi rồi đó, thay đổi thời tiết, thay đổi cái môi trường đó, bắt đầu nó nhức đầu, đau đầu. Còn nếu mà những đau đầu mà giả sử như trong tăng bị lo sợ, các bạn học bài đó chưa? Đau lúc nào? Từ khuya đến sáng, có nghĩa là bắt đầu đêm bắt đầu đau nhiều hơn mỗi ngày. Tại sao? Tại liên quan đến chu kỳ tiết nhị não tủy, tụi đám đó bệnh mạc, có nghĩa là khi thời gian mà thời điểm mà khuya tới sáng thì nó tiết nhiều nhất, mà tiết nhiều nhất thì nó tủy nhiều nhất thì nó sẽ làm cái áp lực sọ tăng lên nhiều hơn, là đau đầu nhiều hơn. Đó thì sẽ liên quan đến thời điểm trong ngày. Rồi thời điểm trong ngày nó có liên quan đến gì? Liên quan đến gắng sức, liên quan đến nghỉ ngơi. Giả sử như đau đầu khi tăng, khi gắng sức giảm đi khi nghỉ ngơi thì đó là tính chất của đau đầu migraine. Vân vân, rất là nhiều tính chất mà mình cần phải hỏi. Rồi triệu chứng kéo dài bao lâu? Có nghĩa là thời gian đau đầu đó kéo dài bao lâu một cơn, rồi từ cái cơn đầu tiên tới bây giờ là bao lâu rồi, bao nhiêu năm rồi, hay là bao nhiêu tháng rồi, vân vân, phải hỏi hết. Nói chung là cái 5 cái đặc điểm gì này, nhưng mà mình khai thác rất là nhiều ra chứ không phải là nhiều đây nữa. Có nghĩa là phần hỏi bệnh sử thì muốn được cái phần này thì các bạn phải nhất là nắm được những cái bệnh này và hỏi đi hỏi lại nhiều lần thành kỹ năng. Có nghĩa là gặp một bệnh nhân như vậy mình sẽ định hình được là bệnh nhân này nhóm tuổi nào, đau như thế nào, đau các căn mảng, mức độ thay sao, thì mình sẽ bắt đầu từ từ mình sẽ nghĩ được cái nhóm bệnh nhân nào thì mình hỏi kỹ hơn. Chứ nó không phải là mỗi bệnh nhân mình hỏi y chang nhau. Rồi vị trí đau có quan trọng không? Có nghĩa là người ta đau đầu, nhưng mà đau chỗ nào? Đau bên phải, hay đau bên trái, hay đau phía trước trán, hay đau phía sau gáy, hay sau đỉnh đầu, vân vân, mọi thứ nó khác nhau hết. Thì đau đầu, nếu mà đau đầu migraine thì đau đầu kiểu nào?
ta gọi là chứng đau nửa đầu. Nếu mà điển hình thì nó sẽ đau một bên nha, có nghĩa là đau bên đầu, có thể bên phải, sau đó có thể bên trái. Có nghĩa là có lần thì đau bên phải, đa số đau bên phải, nhưng mà cũng có lần đau bên trái nha. Rồi nếu mà đau đầu căng cơ thì nó đau kiểu nào? Đau đầu căng cơ thì thường là đau hai bên, có thể đau vùng gáy lan lên vùng gáy hai bên, đau sau gáy sau óc này, mà lan lên cái vùng chảnh hai bên nha. Rồi đau đầu cụm thì nó đau thì cái vị trí nào thì thường gặp? Hai bên trán, hai bên cung mày nè, rồi hai bên thái dương nha, và thường là đối xứng hai bên vân vân. Rồi tính chất đau ha, tính chất đau, cường độ đau thì mình đã nói rồi. Tính chất đau có nghĩa là đau kiểu như thế nào, kiểu mạch đập hay là không theo kiểu mạch đập ha, đau từng cơn hay đau liên tục, đau có kèm theo tính chất gì không, có buồn nôn buồn ói gì không ha, đau có thêm chói mắt hoa mắt gì không, vân vân ha. Rồi cường độ đau là mức độ đau như thế nào, đau chịu được hay là đau không chịu được luôn, đau dữ dội, đau ôm đầu lăn lộn không dám nhúc nhích cái đầu luôn, hay là đau rim vân vân ha, những cái tính chất phải hỏi hết. Rồi triệu chứng phối hợp trước, trong và sau đau đầu ha. Có nghĩa là trước đau đầu nếu mà một cái migraine điển hình thì nó sẽ có những cái tiền triệu ha, xuất hiện tiền triệu, giả sử như hoa mắt chói những cái đốm gọi là ám điểm nó ba rùa vai vậy đó, trong bắt đầu xuất hiện đau đầu ha. Đau đầu thì kèm theo là buồn nôn ha, đau đầu theo giữ mạch đập mà bưng, rồi bệnh nhân sẽ nằm kiếm chỗ nào nằm im đó, không dám nghe tiếng nhạc tiếng ồn nữa đó ha, thì sẽ đỡ đau hơn, nằm im thì đỡ đau hơn vân vân ha. Trong và sau đau ha. Rồi hỏi thêm những yếu tố thúc đẩy ha. Bệnh nhân thúc đẩy là giả sử chấn thương nó đau đầu nhiều hơn, các tình trạng bệnh nội khoa, bệnh nhân có liên quan tới có thai hay không ha, có nghĩa là trước thì không đau đầu nhưng bây giờ có thai bệnh nhân đau đầu nhiều hơn ha. Và liên quan tới chu kỳ kinh nguyệt hay không, thì migraine là một cái bệnh điển hình liên quan tới chu kỳ kinh nguyệt, nghĩa là bạn nữ sẽ thấy rất là rõ ràng cái này, có nghĩa là gần tới chu kỳ hoặc là tới chu kỳ bệnh nhân sẽ đau rất là nhiều ha. Rồi sau đó thì sẽ lại giảm đi, có nghĩa là cái liên quan tới cái tính chất mà khởi phát đau thì liên quan xung quanh cái chu kỳ kinh nguyệt nhiều hơn, đó là tính chất của migraine ha. Rồi rượu migraine cũng liên quan tới rượu, có nghĩa là các bạn nào mà bị migraine rồi thì uống bia uống rượu sẽ bị đau đầu xuất hiện nhiều hơn ha. Và uống vô thì bữa sau nó đau đầu nguyên cái ngày luôn, đó là tính chất của nó. Và tiếng ồn, migraine cũng liên quan tiếng ồn, nãy mình giải thích rồi đó, có nghĩa là các bạn đau đầu xong các bạn đi ra đường, thử ra đường mà trời nắng xong kẹt xe đi khủng khiếp, đau khủng khiếp đó ha. Bạn nào đã đau rồi sẽ thấy ha. Có nghĩa là lúc đó muốn bịt hại lâu tai lại, muốn trốn chỗ nào đó nhắm mắt lại luôn đó, không muốn đi ra ngoài đường nữa, không muốn nghe tiếng ồn, mở nhạc gì, bạn nào cùng phòng mà mở nhạc ra muốn chửi luôn á, khó chịu dữ lắm. Rồi stress, có nghĩa là căng thẳng tới thi cử gì thì tự nhiên các bạn bắt đầu đau đầu nhiều hơn, thiếu ngủ căng thẳng gì mệt mỏi gì đó, đau đầu tăng lên. Rồi thuốc, một số thuốc uống vô thì nó sẽ đau đầu tăng lên đó, thì hỏi rất là nhiều cái thứ để có thể hỏi ha. Rồi cái yếu tố làm giảm đau là coi như uống thuốc đó là đau hay không, thuốc gì ha, thuốc paracetamol hay thuốc gì ha. Và những cái liên quan tới không thuốc, giả sử như bệnh migraine thì điển hình là uống cà phê nó bớt đau thì có liên quan không, có để ý không ha, người đó có để ý không, người đó có uống cà phê thường xuyên, tự nhiên khoảng 2-3 ngày nay không uống, lý do gì đó không uống thì xuất hiện cơn đau đầu hoặc là các bạn đó đang đau đầu vậy đó thì các bạn uống cà phê thì sẽ giảm đau đi Rồi yếu tố làm tăng đau ngược lại là sô cô la sẽ làm tăng đau đầu của migraine hai cái đó nó ngược nhau rồi hoặc là ăn bột ngọt nhiều nó cũng đau đầu migraine tăng lên. Giả sử như đi ăn quán ăn gì tự nhiên bữa đó anh ăn trúng ngay cái bữa mà cái tiệm đó người ta bỏ quá nhiều bột ngọt thì về bắt đầu xuất hiện đau đầu, hoặc là ăn xong khoảng chừng 15-20 phút sau bắt đầu khó chịu rồi, thì biết rồi đó. Là những cái người này người ta sẽ nhạy cảm với những cái đó đó thì những yếu tố giảm đau mình có hay không. Rồi tiền sử chẩn đoán và điều trị trước đây, có nghĩa là người ta được chẩn đoán điều trị cái gì rồi, đau đầu vậy người ta đi khám chưa, khám để chẩn đoán là gì. Đa số bệnh nhân của mình đó, đa số được khám là chẩn đoán là viêm xoang đó. Những đau đầu là viêm xoang, đau đầu đồng nghĩa viêm xoang thì có phải không? Thì chút xíu mình coi cái viêm xoang nó phải gây cái thủ phạm là đau đầu hay không, hay là nó tội nó quá, tôi không có làm đau đầu bao nhiêu cho những cái đau đầu là đỡ khỏi thừa cho tôi
có phải là Parkinson là đầu không? Tiền sử tâm lý xã hội, bệnh nhân có nghiện thuốc hay không, nghiện thuốc lá hoặc là nghiện những thuốc như là ma túy hay là heroin gì đó. Đặc điểm nghề nghiệp cá nhân, tiền sử về tâm lý, giấc ngủ, ảnh hưởng của đau đầu. Thì những cái một số người ta đau đầu vì người ta thay đổi công việc. Giả sử như là trước giờ người ta làm giờ hành chánh, thì bây giờ đó người ta làm ca, có nghĩa là người ta có tuần thì làm ban ngày, có lượng đổi ca là ban đêm. Thì ban đêm xong thì về thì chắc chắn sẽ ngủ, không có giấc ngủ bị xáo trộn, thay đổi sinh lý giấc ngủ, thì bắt đầu xuất hiện đau đầu. Thì người ta kể với mình là thường là ngay cái thời điểm mà cái tuần mà đi ca là đau đầu hoài, khó chịu lắm. Tuần nào mà làm ban ngày thì lại đỡ hơn. Đó, thì liên quan đến giấc ngủ đã không nha. Rồi các bạn đi thi vậy, các bạn học bài nhiều, học bài nhiều căng thẳng, thức khuya nhiều để học bài ráng thi cho xong, thì tới lúc gần tới thi đau đầu khủng khiếp lắm, gặp phải gì. Rồi ảnh hưởng của đau đầu đến tâm lý thì sao? Bệnh nhân có cáu gắt, có bị trầm cảm, có bị căng thẳng, có bị quạo gì không, thay đổi tính tình không, làm việc còn được không, vân vân. Có những cái đau đầu mà người ta ảnh hưởng đến công việc rất là nhiều. Rồi tiền căn gia đình thì migraine cũng là một cái loại mà mình có tiền căn gia đình. Thì nếu mà những bạn nữ nào mà đau đầu thì thường là anh chị gái hoặc là mẹ thường có tiền căn đau đầu giống vậy, có tính di truyền, có nghĩa là đau đầu migraine thì có tính di truyền đó. Rồi đau đầu thứ phát thì sao? Rồi đây là một số cái đặc điểm cảnh báo nguy hiểm. Thì khi gặp những cái tình huống như vậy thì mình phải coi chừng là bệnh nhân là đau đầu thứ phát, có nghĩa là có nguyên nhân gì đó mà mình có thể bỏ sót, chứ nó không giống như những cái đau đầu viêm phát hồi nãy. Đau đầu viêm phát hồi nãy thì có thể điều trị, nó làm ảnh hưởng thôi, nhưng mà có thể để không điều trị nó cũng không nguy hiểm lắm. Giả sử đau đầu migraine qua cơn thôi, cũng giảm đau rồi bớt thôi, chứ không sao. Rồi sau đó tới lại khó chịu. Nhưng mà đau đầu mà cảnh báo nguy hiểm có nghĩa là có thể có nguyên nhân thứ phát. Thì những đau đầu nào? Đau đầu khởi phát đột ngột. Giả sử như trước giờ không đau đầu, tự nhiên bây giờ bắt đầu ở người trưởng thành như các bạn đây bắt đầu xuất hiện cơn đau đầu đầu tiên, thì coi chừng đó là nguy hiểm chứ không phải là bình thường. Và nếu mà trước giờ mình đau đi lặp lại mãn tính rồi thì lại có thể là nguy hiểm. Nhưng mà đau đầu lần đầu tiên khởi phát mà đột ngột mà cường độ đau mà càng nhiều thì càng nguy hiểm hơn. Rồi đau nặng dần. Đau nặng dần là sao? Cũng đau đầu mấy tháng nay rồi, nhưng mà lúc đầu đau ít, từ gần đây rồi càng ngày càng tăng lên, thì chứng tỏ là một cái gì, một cái nguyên nhân gì đó nó đang âm thầm nó tiến triển, chứ nó không phải là chỉ đau đầu đơn thuần là đau đầu migraine đơn thuần. Đau migraine đơn thuần có thể là đau nhiều nhưng mà lại dứt cơn là hết, lại đau nhiều dứt cơn là hết. Còn này là bắt đầu tiến triển nặng dần, đau cục kéo dài, thì có thể là có chón chỗ, có thể là viêm màng não mãn tính hay là cái gì đó, vân vân, hoặc là máu tụ gì đó. Nó diễn tiến từ âm thầm tăng lên, có nghĩa là theo thời gian nó nặng dần lên, cường độ đau nhiều hơn, khoảng cách gần lại, mức độ đau nhiều, khó chịu, hoặc là thay đổi những cái triệu chứng khác mà bắt đầu xuất hiện những triệu chứng khác. Rồi đau kèm bệnh toàn thân. Đau kèm bệnh toàn thân là sao? Một số bệnh nhân đến với mình vì một cái bệnh, giả sử như toàn thân như bệnh mà những cái bệnh mà có thể gây mà nguy hiểm, là giả sử như là bệnh lupus, và nghe không, hoặc là hội chứng ung thư gì đó, thì bệnh nhân bình thường và đã có bệnh đó rồi, tự nhiên bây giờ xuất hiện đau đầu cho bệnh nhân đó, thì coi chừng những cái bệnh nhân đó là đau đầu không phải đơn thuần đâu, mà đau đầu do huyết khối tĩnh mạch. Cái nguy cơ cao của những bệnh nhân đó là huyết khối tĩnh mạch, hoặc là những cái biến chứng của lupus trên não, vân vân. Đó thì hoặc là bệnh nhân bị mãn tính, giả sử như bệnh tim hay là bệnh đái tháo đường hay bệnh gì đó mà xuất hiện đau đầu hoặc tăng huyết áp gì đó, thì coi chừng bệnh nhân này là không phải đau đầu thông thường mà là tai biến mạch não, vân vân. Thì những cái bệnh kèm theo toàn thân kèm theo này phải để ý. Rồi khám phát hiện chứng thần kinh cục bộ, có nghĩa là bệnh nhân đau đầu vô mình khám mình thấy có dấu hiệu thần kinh cục bộ, có nghĩa là có thể có liệt dây sọ, có thể có yếu chi, có thể có dấu bệnh lý tháp, có thể gì đó, vân vân. Thì những dấu hiệu thần kinh cục bộ này có thể là chỉ điểm của một cái nguyên nhân có thật ở trong não, trong hệ thần kinh trung ương. Rồi đau khởi phát sau rặn ho hoặc là nhiễm phát Vansava. Rặn ho hoặc là nhiễm phát Vansava có nghĩa là những cái này là những cái gì, những cái yếu tố để làm gì, tăng áp lực của nội sọ lên.
có nghĩa là sau một cái tăng áp lực nội sọ, giả sử nặng ho thì cái mặt nó đỏ bừng lên gì đó, thì có thể là gì, xuất hiện những cái vỡ, những cái túi phình, những cái dị dạng mạch máu trong não, đúng không? Cái nghe bình thường thì không sao, nhưng mà bắt đầu áp lực tăng lên, cái máu nó nén lại vậy thì có thể nó bể những cái đó, hoặc là những cái túi phình nó rạn rồi, nó dọ vỡ thì nó cũng xuất hiện đau đầu khủng khiếp. Thì sau những cái nghiệm pháp này, nếu mà có xuất hiện đau đầu coi chừng là không phải là bình thường nữa đâu, mà nó có nguyên nhân đó, thì đó là đau đầu thứ phát đó. Rồi nguyên nhân thì đau đầu thứ phát thì ta sẽ chia ra là trong sọ, hoặc cạnh sọ, hoặc là ngoài sọ. Thì mình sẽ đi từng nhóm một coi nó có những nguyên nhân gì. Trong sọ thì gì, có thể là chấn thương đầu. Chấn thương đầu nó có thể là gây gì, cái nhẹ nhất là gì, chấn động, đúng không? Đây gọi là chấn động não, có nghĩa là tổn thương thì không thấy, nhưng mà nó có chấn động, có thể có bất tỉnh thì sao tỉnh lại cũng được. Là chấn động não, có thể là quên tạm thời lúc đó, hay là vân vân, hoặc là đau đầu sau chấn thương, mặc dù là chụp CT bình thường hoàn toàn, mấy khác bình thường hết, không phù không gì hết luôn, thì ta gọi là chấn động. Thứ hai nữa là gì, nặng hơn chút là gì, dập, chưa đến mỗi xuất huyết, dập não thôi, có nghĩa là có phù nề, giống như là cái tay chân mình đập vô một cái thì có thể là không, nó đau thôi, nó không thấy gì hết, nhưng mà cũng có thể là gì, sưng, đúng không? Thì nặng hơn chút đó có thể là dập nhu mô não. Rồi nặng hơn chút nữa là gì, là xuất huyết. Xuất huyết thì có thể là xuất huyết trong nhu mô não, đúng không? Hoặc là xuất huyết gì, dưới nhện, hoặc là xuất huyết ngoài màng cứng, hoặc là xuất huyết dưới màng cứng, hoặc là màng cứng, vân vân, có những cái loại tổn thương xuất huyết như vậy. Rồi rối loạn mạch máu. Rối loạn mạch máu thì là gì, thì những cái dị dạng thì nó có thể chia làm hai nhóm là dị dạng, đó là túi phình động mạch, hoặc là dị dạng động tĩnh mạch. Thì có thể nó gây xuất huyết cái vùng đó, nó gây vỡ cái vùng đó thì nó cũng gây đau đầu được. Hoặc là những nguyên nhân khác mà trong sọ mà không do mạch máu, có thể là như gì, viêm màng não, áp xe não, vân vân, hoặc ký sinh trùng, hoặc khó chón chỗ gì đó, vân vân. Những cái bệnh lý trong não thì nhiều không, rất là nhiều. U não thì có phải là gây đau đầu không? Cái nghĩa là không phải những nhóm nguyên nhân mạch não. Khó chón chỗ, u, viêm, vân vân. Thì đó là những nguyên nhân có thể gặp trong sọ được. Rồi cạnh sọ thì những nhóm nguyên nhân nào có thể gây đau đầu? Đó là cấu trúc xương sọ, cổ, mắt, tai, mũi, họng, xoang, hay cấu trúc sọ mặt khác. Một giải cái này, tất cả những cái này, viêm cũng được, chấn thương cũng được, u cũng được, vân vân thì có thể gây đau đầu hết. Như xoang thì gì, viêm xoang thì đương nhiên rồi, là gì nữa, những cái polyp trong xoang có không? Những cái nhiễm nấm trong xoang có không? Viêm xoang mà do nấm có không? Rồi những cái u của nằm trong xoang, xâm lấn như xoang có không? Có hết nha. Rồi ngoài sọ thì có thể những cái nguyên nhân nào có thể gặp do các chất gây đau đầu, hoặc là nhiễm trùng ngoài sọ. Nhiễm trùng ngoài sọ có nghĩa là thuốc ở ngoài luôn, chứ không nó liên quan đến nữa, thì cũng có thể đau đầu được. Hoặc đó là chuyển hóa, thì có thể gây đau đầu. Rồi bây giờ viêm xoang nè, viêm xoang thì có đau đầu không? Thì những tính chất nào chỉ điểm là viêm xoang, đau đầu do viêm xoang. Nếu mà đau ở má thì có thể thường là viêm xoang hàm. Thì các bạn dùng cái ngón tay bạn ấn ở đâu? Ấn lên trên cái phía dưới mắt nào, phía cạnh mũi nè. Ấn mà nếu mà đau thốn một vị trí, giả sử như hai bên, một bên đau thốn, bên không đau, thì coi chừng viêm xoang thật. Và cái xoang nó đang viêm thì mình ấn cái đau, nó phản ứng viêm. Đau xoang trán thì ấn cái đâu? Bắt đầu trung cung mài vùng xoang trán coi có bị đau, bị viêm không? Xoang sàn và xoang bướm thì đau đường giữa sau mũi, thì cái này không sợ được vì cái đau sâu trong rồi. Rồi thì viêm xoang còn ngoài ra những cái vị trí đau đó còn cái gì nữa? Gợi ý nữa. Đấy là viêm xoang nữa. Các bạn biết là khi nào mà đau đầu, viêm xoang mới gây đau đầu? Nó viêm thật sự và nó thường là gì? Thường là nó giai đoạn cấp thì nó viêm xoang, xuất huyết trong xoang nhiều rồi mà nó tăng áp lực xoang lên thì mới đau đầu nhiều. Chứ còn nếu mà viêm xoang mãn tính thì nó gần như nó không thấy đau đầu, hoặc
nó đau hơi viêm viêm nhẹ nhẹ, không có ý nghĩa lắm. Thì thường là nếu mà liên quan đến mà đau đầu nhiều á, đau đầu dữ dội hay gì á, thì thường là viêm xoang cấp. Thì ngoài cái chuyện mà đau đầu còn gì nữa không? Bệnh nhân có thể có sốt, bệnh nhân có thể có gì ngạt mũi, sốt, vân vân, những dấu hiệu tăng tiết của mũi lên thì nó mới có giá trị. Chứ còn nếu mà đau đầu mà không thấy sốt, không thấy gì hết, mà đau là nhẹ mà ấn son không thấy đau gì hết, hỏi thì đau đi tới lại nhiều lần rồi mà tính chất thì lại giống migraine thì coi chừng không phải là viêm xoang. Thì cái tỷ lệ mà đau viêm xoang không có nhiều đâu. Đừng cái miễn đau đầu cái đi khám chẳng đoán viêm xoang, đau đầu khám chẳng đoán viêm xoang là sai đó. Tất cả các bệnh khác nó gây đau đầu hết, mà nhiều nhất là migraine đó. Rồi, đau xơ chấn thương đầu nhẹ thì 50% sẽ hội chứng đau xơ chấn thương. Nãy mình nói đấy ha, hội chứng sau chấn thương thì gồm cái gì? Đau đầu trong vòng 14 ngày đến 3 tháng, các răng phiền của cơ thể có thể suy giảm trí nhớ. Có nghĩa là sao? Trong thời gian một khoảng từ 14 ngày, có những ngày 2 tuần đến 3 tháng á, thì nếu mà đau đầu sau chấn thương á, thì có thể là quy ra là do cái chấn thương này, hội chứng sau chấn thương này. Mặc dù là chụp CT bình thường, chụp CT là nhiều lần bình thường, không nứt xương không gì hết, chấn thương đầu nhưng mà không có nhức thương gì hết, thì các than phiền vào cơ thể, có nghĩa là cứ than này than nọ than kia tùm lum hết, đau đầu chóng mặt khó chịu gì, ngủ được chịu lum trên, thì triệu chứng thì nhiều nhưng mà khám không thấy gì hết, chụp CT, chụp hình ảnh học không thấy gì hết. Bệnh nhân cũng có thể có suy giảm trí nhớ, có thể là chấn động xong là bệnh nhân quên ngay lập tức đó, hoặc là quên cái dòng quanh cái giờ đó, cũng có thể quên được. Rồi than phiền giảm trí nhớ có. Thì những cái này, những cái triệu chứng này nếu bệnh nhân gặp sau chấn thương thì người ta gọi là hội chứng sau chấn thương. Rồi một cái đau đầu mà các bạn đau đầu do thứ phát mà các bạn mà gặp mà thấy rõ ràng lắm, đó là xuất huyết can dưới nhện. Thì cái bệnh này thì mình sẽ gặp trong cái tai biến mảng não á, nhưng mà nhắc lại một những cái đặc tính của nó, một số đặc tính của nó mà bạn gặp là bạn nhớ đời luôn, gần như là chắc chắn nhớ luôn. Thì đó là gì? Khởi phát đột ngột. Thì tính chất này gần như là bệnh nhân nào cũng biết, trừ trường hợp bệnh nhân nào mà xuất hiện mà nặng quá, mà bệnh nhân rơi vào trạng thái mà lơ mơ hôn mê luôn á, thì mình khai thác bệnh sử không được thôi. Hoặc là một cái trường hợp mà xuất huyết dưới nhện quá ít thì không có tính chất đau dữ dội, nhưng mà đa số bệnh cảnh điển hình đó là gì? Đau khởi phát đột ngột. Thì người ta sẽ mô tả chính xác thời điểm đau luôn, đau dữ dội, đau đột ngột luôn. Có nghĩa là đau tự nhiên đau khủng khiếp, đau nặng nề, đau khủng khiếp, đau như dao đâm, như búa bổ, đau mà lăn lộn ôm đầu luôn. Thì cái thời điểm mà khởi phát người ta sẽ rất là nhớ. Thứ hai là đau dữ dội như chưa từng thấy trước đây, đau khủng khiếp, không có gì giống cái đau này hết á. Rồi dấu màng não thì dương tính, có nghĩa là mình khám mình sẽ thấy dấu màng não trên lâm sàng, có thể có dấu viêm cục bộ, có thể là có thể yếu nửa người, có thể dấu Babinski gì đó, vân vân. Thì dấu hiệu đó là mình, hoặc là những cái dấu hiệu giả sử như là liệt dây 6 hay liệt dây 3 gì đó, vân vân, thì có nghĩa là có dấu cục bộ trên lâm sàng. Rồi gì nữa? Bệnh nhân thường có rối loạn tri giác. Thì rối loạn tri giác này không phải là lúc nào cũng có những trường hợp là có thoáng qua, có nghĩa là bệnh nhân lúc đó bệnh nhân bất tỉnh, người nhà khai là bệnh nhân đó, bệnh nhân không biết gì hết, xong rồi đưa tới bệnh viện hay gì, bệnh nhân bắt đầu tỉnh lại, thì có thể đó là dấu hiệu của xuất can dưới nhện đó. Có nghĩa là khởi phát đột ngột gây đau đầu, rồi có loạn tri giác, có thể lơ mơ, có thể hôn mê luôn, rồi sau đó tỉnh lại, thì có thể đó là xuất can nhện đó. Thì nếu mà mình chụp CT trong vòng 24 tiếng từ lúc khởi phát thì gần như 95% sẽ phát hiện cái gì? Phát hiện máu ở trong can dưới nhện, có nghĩa là các rãnh vỏ não hoặc là máu ở trong não thất, vân vân. Thì những cái hình ảnh này thì sẽ thấy được trên CT, mà CT sẽ thấy gì? Tăng đậm độ của những cái rãnh đó, có nghĩa là chứng tỏ đó là máu. Rồi. Còn tại sao mà 24 tiếng mà có thể phát hiện khác đi? Thì sau 24 tiếng giả sử như những trường hợp máu ít quá thì cái hình ảnh nó không rõ nữa, không rõ nữa thì có nghĩa là cái tăng nội bộ mình không thấy rõ. Thì bây giờ nó chụp sớm để biết coi bệnh nhân có phải là xuất huyết can nhện hay không. Rồi sau tai biến mảng não thường khu trú khu trú hay là một bên, cường độ nhẹ đến vừa, khởi phát đột ngột hay từ đau kiểu mạch đập hay không, thường cùng bên với tai biến mảng não. Có nghĩa là giả sử như một cái ổ xuất huyết, một ổ nhồi máu gì một bên thì sẽ đau đầu với đó nhiều hơn. Rồi cái bài tai biến thì sẽ thấy cái tính chất này. Rồi những cái IVM là gì?
những cái dị dạng động tĩnh mạch mà không vỡ nha. Vỡ rồi thì nó dễ rồi, vỡ rồi thì nó sẽ xuất hiện bệnh lý gì? Xuất huyết não hoặc là xuất huyết khoang nhện hoặc là xuất huyết não thất gì đó nha. Khi vỡ rồi thì có nghĩa là chảy máu thì bệnh cảnh là tai biến rồi. Còn này mình AVM không vỡ thì có thể đau đầu khu trú như migraine kèm hay không kèm triệu chứng của thị giác. Giả sử như bệnh nhân bị cái vị trí của vỏ não mà vỏ não thị giác thì có thể có gì? Có bán manh hoặc là góc manh nha, vân vân, thì mình đã nói rồi đó ha. Thời gian đau thường ngắn hơn migraine, không có tiền căn gia đình thì có thể có tiền sử động kinh ha. Một bệnh nhân đau đầu khu trú và có động kinh xuất hiện, có những cái cơn động kinh, chút xíu mình thấy cái cơn động kinh mình học bài sao mình thấy, thì như vậy thì coi chừng là AVM không vỡ đó, có nghĩa là một cái dạng mạch máu bất thường nào đó ở vỏ não nó gây kích thích, nó gây đau đầu và nó gây động kinh cùng lúc ha. Rồi một cái bệnh cảnh nữa đó là bóc tách động mạch cảnh hay đốt sống, thì cái này ít gặp nhưng mà các bạn phải lưu ý, tại cái này là chữa nó khác, cái cách chữa nó khác ha. Đau đầu, mặt cổ hay ổ mắt hay cổ hay các triệu chứng thiếu máu não, hội chứng ngọt nơi cùng bên không hoàn toàn ha, 75% phải phát, đau phải phát từ từ, đau thường âm mỹ có thể đau theo kiểu mạch đập. Thì những cái một số của bệnh nhân mà nó liên quan tới cái bóc tách này đó là những cái chấn thương, những cái va chạm vùng cổ ha. Hôm trước có một cái bệnh nhân vô vì một cái đau đầu, đau cổ xong rồi liệt trong người, bệnh cảnh của tai biến ha. Rồi hỏi lại thì bệnh nhân gì? Bệnh nhân đi massage, được nhân viên massage bẻ cái cổ trong cái ha, lắc bẻ cái xong rớt cái xong rồi đầu là đau điếng luôn, là đi bệnh viện luôn. Rồi sau đó bệnh nhân đó tắt nguyên cái động mạch cảnh trong bên này nha, nguyên cái não một bên bị tắc mạch máu, tử vong ha. Sao mà sống nổi ha, sao mà sống nổi? Các bạn thử tưởng tượng đi, một tai biến nguyên cái bán cầu thì sao sống nổi ha, tắc nguyên cái mạch ha. Thì cái này là rất cực kỳ nguy hiểm. Nếu mà các bạn nam nào mà hay là các bạn nào mà đi mà giỡn hoặc là các bạn bè mà giỡn với nhau mà bẻ cổ là tuyệt đối cắn nha, nguy hiểm lắm đó nha. Hoặc là những cái va chạm, những cái chấn thương, giả sử như các bạn giỡn mà các bạn đánh trúng vào những cái vùng cổ ở bên này nè, thì cái mạch máu có thể nó bóc tách đó. Có nghĩa là bệnh nhân đó rất là trẻ khỏe, không có gì hết, không có một yếu tố tiền căn gì hết mà có thể tử vong một cách dễ dàng vậy đó. Thì các bạn hay bẻ cái cổ không? Các bạn có hay bẻ cổ không? Có một số người có thói quen bẻ cổ á, thì bỏ đi, không chơi với cái đó nữa, nguy hiểm lắm đó. Rồi đau đầu trong huyết khối tĩnh mạch nội sọ thì thường do tăng áp lực nội sọ, đau liên tục tiến triển khắp đầu, gần như là luôn luôn kèm với những dấu chứng này: phù gai, dấu thần kinh cục bộ và cơn động kinh. Thì gặp một cái bệnh nhân như vậy thì coi chừng đó là bệnh cảnh của huyết khối tĩnh mạch nội sọ. Có nghĩa là đưa một số cái đặc điểm chính của nhóm bệnh đó thôi, còn tùy nhóm bệnh. Giả sử như huyết khối tĩnh mạch nội sọ là một cái bài lớn luôn, chứ nó không phải là chỉ cái đơn giản mấy cái câu gì đâu. Nhưng mà khi mà các bạn gặp đặc điểm này thì các bạn nhớ lưu ý là bệnh nhân này có thể huyết khối tĩnh mạch nội sọ hay không, vân vân. Viêm động mạch thái dương nha, viêm động mạch thái dương thì viêm toàn mạch ảnh hưởng chọn lọc các thành mạch mà nhiều LSD. 50% bệnh nhân bị polymagia là đau khớp, mà đau cơ khớp á nha, đau khớp á. 15% viêm động mạch thái dương. Trong bệnh nhân này thì 15% sẽ bị viêm động mạch thái dương. Thì độ cơ phát trung bình khoảng 70. Đa số là người lớn tuổi, đau vô mình than đau đầu, rờ lên động mạch thái dương thấy gồ lên, ngoằn ngoèo gồ lên và rất là đau. Động mạch thái dương nằm chỗ nào biết không? Động mạch thái dương nằm chỗ nào biết không? Các bạn sờ lên hố thái dương đi, lấy tay áp vô thái dương đi, thấy một cái động mạch nó đập dưới da không? Thấy không? Cái người hố thái dương này bạn lui lên phía sau một chút xíu trên cái vùng da có tóc á, lấy dùng hai ngón tay áp vô thấy cái động mạch đập không? Đấy, giờ không biết động mạch thái dương nằm đâu à? Có không? Có động mạch thái dương không? Sợ được không? Đó, cái động mạch đó, thì nếu mà các bạn vô mà các bạn khám mà than đau đầu, bạn sợ thì coi động mạch thái dương bên đó nó có chày, nó có gồ, nó có to lên không nha. Thì coi chừng nếu mà bệnh nhân mà lớn tuổi mà cái đau đầu mà sợ động mạch thái dương mà nó nổi ngoằn ngoèo lên đau nhiều hơn
thì coi chừng bệnh lý này đó ha, bệnh lý viêm mạch thái dương á. Đau đầu sẽ trong 60 đến 90% trường hợp thường đau theo kiểu mạch đập từng hồi hay liên tục, cường độ nặng, vị trí là trán thái dương toàn bộ. 50% có nghĩa là phân nửa bệnh nhân sẽ sờ đau hay nhịp đập của mạch thái dương không giảm, có nghĩa là mạch nó gồ lên nhưng mà là đập nó chỉ giảm đi, có nghĩa là cái dòng chảy nó không tốt nữa ha. Bên kia thì đập tốt mà không thấy gồ lên, còn bên đây gồ lên to lên nhưng mà lại đập yếu ha. Rồi 30% là đau khớp cắn từng hồi, biểu hiện thần kinh có thể là mù mắt, liệt vận nhãn, bệnh tân hay đa dây thần kinh, cơn thiếu máu não của bộ thông qua hoặc là tai biến máu não luôn ha. Rồi tăng huyết áp nặng, bệnh nhân tăng huyết áp nặng có đau đầu hay không? Tăng huyết áp nặng thì có đau đầu, nhưng mà một số bệnh nhân sao? Đa số bệnh nhân bị đau đầu xong hỏi bị sao đau đầu? Do bị tăng huyết áp hả? Thì thực ra bản chất của tăng huyết áp có gây đau đầu không? Gần như là không đau đầu bao nhiêu hết đó. Có những trường hợp bệnh nhân gì huyết áp 19-20 vẫn thấy bình thường ha. Bình thường thì người ta nói tôi bình thường mà, cần gì điều trị, nhưng mà thì mình khuyên người ta sao? Điều trị hay không? Bắt buộc phải điều trị. Huyết áp là lý tưởng là phải là gì? Đúng huyết áp lý tưởng, không để huyết áp cao ha. Chữa làm sao chữa? Uống thuốc, ăn kiêng gì đó, miễn sao huyết áp nó về mức bình thường thì mới là đạt mục tiêu. Còn có thể huyết áp 19-20 không triệu chứng gì nhưng mà âm thầm nó sẽ biểu hiện biến chứng ha. Rồi thì khi nào bệnh nhân huyết áp tăng bị đau đầu? Thường nó liên quan tới gì? Liên quan tới tốc độ tăng huyết áp. Giả sử như bệnh nhân bây giờ thường là 11, 12, tự nhiên bây giờ là 15 thì mới đau đầu ha. Thì có nghĩa là cái khoảng cách nó thay đổi, nhưng mà mặc dù là cái chỉ số trị đó nó không cao lắm, nhưng mà bệnh nhân tăng lên như vậy thì bệnh nhân có thể đau đầu ha. Chứ không phải là lúc nào huyết áp cao phải đau đầu đâu, đừng đổ thừa cho nó ha. Thì nếu mà huyết áp tăng nặng thì bệnh nhân có thể đau đầu. Đau đầu sao? Thường theo kiểu mà đập hai bên vùng chẩm, có thể vùng trán hoặc là toàn thể. Thường buổi sáng khi thức dậy thì sinh lý bình thường là thức dậy khi chưa ra khỏi giường thì huyết áp lúc nào cũng cao hơn đó ha. Thì ra khỏi giường thì vận động đánh răng rửa mặt rồi vận động chút thì huyết áp nó sẽ giảm lại ha. Rồi huyết áp tâm trương thường là từ 120 trở lên thì nó sẽ đau đầu dữ dội, thường là đau đầu mà do tăng huyết áp nặng đó. Đau đầu trong u não ha. U não này mình nói nữa, một nguyên nhân có chấn chỗ thì 8% đau đầu có u não, có kháng thần kinh bình thường. Nhớ nha, có nghĩa là u não không phải lúc nào là u não nó cũng có triệu chứng đâu, có nghĩa là khoảng 8% mà khám không thấy gì hết á. 40% thì có phù gai. Thì như vậy thì mình nên đau đầu thì mình nên gì? Mình nên soi đáy mắt người ta cái có bị nếu mà đau đầu tới đi tới lại nặng tính cái chừng là có u não đó thì soi cái máy mắt phù gai, có nghĩa là khám bình thường hết nhưng mà chỉ thấy mắt phù gai nghi ngờ chụp ra thì đúng là u não thì đau đầu liên quan đến các kích thước và u và di là đường giữa, có nghĩa là u lớn hay u nhỏ, vị trí nào và có đẩy lên đường giữa hay không. Nếu mà đẩy lên giữa nhiều thì đau đầu nhiều lên ha. Còn nếu mà cái đẩy lên giữa ít có thể đau đầu nó ít. Vị trí đau thường nhất là vùng trán hai bên, đa số đau đầu từng hồi với cường độ đau từ vừa đến nặng. Điển hình thường là đau đầu nặng buổi sáng ha, kèm buồn nôn, có nghĩa là nó liên quan đến tăng đường sọ đó ha. Có nghĩa là một khối u là tăng đường sọ rồi thì khi mà áp đường sọ tăng thêm chút nữa do cái sinh lý bình thường đó, thì có thể đau đầu tăng lên thêm. Hội chứng tăng đường sọ lành tính đau đầu theo nhịp mạch hàng ngày liên tục, một bên, hai bên hay là trán chẩm, đau buồn mổ mắt, thường buồn nôn, phù gai, giảm thị lực hay song thị, vân vân. Thì có nghĩa là đau đường sọ lành tính nha. Thì có nghĩa là không phải u nhưng mà nó làm tăng đường sọ nha. Hơn 90% là phụ nữ trẻ mập, khám thần kinh thì bình thường, hình ảnh học bình thường, có nghĩa là không thấy dấu hiệu gì hết, trên hình ảnh học cũng bình thường luôn, mà đau đầu tới đi tới lại hoài nha. Thì người ta ghi nhận là trên cái nhóm phụ nữ mà trẻ mà dư cân á, thì đa số là cái nhóm này gọi là đau đầu do hội chứng tăng đường sọ lành tính. Rồi đau đầu do áp lực nhịp não tủy thấp thì cái này điển hình trong cái trường hợp nào? Sao chọc nhịp não tủy á, sao chọc nhịp não tủy á, thì người ta sẽ bị gì? Bị đau đầu do cái mặc dù là mình rút cái kim ra rồi
thì cái chỗ mà cái vết mà mình đâm vô cái màng cứng đó nó vẫn rò rỉ gì nó tủy ha. Để rò rỉ thêm một phần nữa thì bệnh nhân bị áp lực nội sọ nó giảm do cái áp lực điện tủy nó thấp đi ha, xuất hiện có thể xuất hiện tự phát hay do dẫn lưu điện tủy quá nhiều là biến chứng thường nhất của giật điện tủy ha. Các yếu tố nguy cơ là nữ, tuổi trẻ, có tiền căn trước đây, dùng kim chọc giò lớn hướng đầu vát của kim theo chiều dọc, không gắn lại nòng ha, không gắn lại nòng trong, vân vân. Thì cái đó là thủ thuật chọc điện tủy đúng không? Thì mặt vát bình thường là mình vát làm sao? Có nghĩa là song song mặt giường ha. Song song mặt giường thì sao? Tại những cái vùng mà cái màng cứng đó nó làm sao? Nó theo cái xới chiều dọc. Thì nếu mà mặt vát mình hướng lên trên á thì lúc đó làm sao? Thì nó tách những cái xới dọc ra. Khi mình rút cái kim ra thì cái xới dọc nó khép lại tốt hơn. Còn nếu mà mình đâm theo cái chiều ngang, có nghĩa là vuông góc cái mặt đất, như thẳng góc mặt đất á ha, thì lúc đó nó sẽ cắt cái chiều dọc nó cắt nhiều hơn, thì cái tổn thương nó sẽ lâu lành hơn, nó sâu lâu khép lại hơn, thì rồi để dẫn tủy sau đó nhiều hơn. Thì người ta khuyên là mặt vát của kim á là song song với mặt giường ha, để cho cái bớt cái hiện tượng này đi ha, bớt rồi để dẫn tủy sao chậm hơn. Rồi đau hai bên, trán chậm, tư thế tư thế thẳng, tăng khi vận động, ho rặn, xuất hiện sa chập khoảng 4, 8, 7, 2 giờ, có thể kèm buồn nôn hoặc là dấu cứng gáy ha. Đau đầu do các chất dẫn mạch như là rượu ha, cocaine, bột ngọt ha, nitrat thì mấy bạn gặp nhiều những nhóm nào hả? Trong những cái thuốc mạch vành tim á nha, thuốc nitrat á, nitroglycerin á, mà những cái nhóm mà càng nhiều là sử trinitrat rồi đó ha. Mononitrat thì đỡ, dinitrat thì nhiều hơn ha, dinitrat thì còn nặng hơn nữa ha. Còn một số thứ khác vitamin cũng gây đau đầu, hoặc là đau đầu dội ngược do ngưng nicotine hay caffeine. Có nghĩa là bệnh nhân hút thuốc đều thì không sao, tự nhiên bệnh nhân ngưng cái thì nó có giống như hội chứng cai, bệnh nhân đau đầu. Hoặc là bệnh nhân uống cà phê đều không sao hết, tự nhiên bệnh nhân ngưng thì đau đầu dữ dội ha. Rồi đau đầu do nhiễm trùng, viêm ở bệnh nhân HIV, áp xe não, viêm não, viêm não vân vân. Thì những cái này thì các bạn có thể hình dung được rồi, gặp bệnh nhân này thì biết rồi ha. Thì do viêm nhiễm thì biết rồi ha. Đó là chuyển hóa. Sốt có đau đầu không? Các bạn bị cảm, các bạn bị nhiễm siêu vi có đau đầu không? Đau khủng khiếp lắm ha. Và thiếu oxy ha. Các bạn đi vô cái phòng bằng ngộp có đây đau đầu không? Đó ha. Tăng CO2 cũng đau đầu. Hạ đường huyết có đau đầu không? Đó cũng là yếu tố khởi phát của đau đầu migraine đó ha. Các bạn thử, các bạn đói bụng gần tới giờ ăn mà không ăn hay về học khuya quá, cái đầu chiếc đầu bưng lên đúng không? Rồi sao thẩm phân ha, đau đầu ở đầu cao ha, hội chứng giảm áp vân vân, hội chứng tăng khí. Thì tóm lại thì sao? Nguyên nhân của đau đầu nhiều ít? Cực kỳ nhiều ha, cực kỳ nhiều. Chia làm hai nhóm là nhóm gì? Nhóm có nguyên nhân với không có nguyên nhân. Thì không có nguyên nhân thì gặp bệnh nhân gặp nhiều nhất là gì? Migraine ha, migraine hoặc là đau đầu căng cơ ha, còn ít gặp hơn là đau đầu cụm. Còn có nguyên nhân thì chia làm trong sọ, cạnh sọ, ngoài sọ ha. Thì quá trời nguyên nhân của cái có nguyên nhân. Thì thôi học bài này xong thì đừng có quy đau đầu là viêm xoang nữa nha. Nhớ là không phải đau đầu là toàn nghĩ viêm xoang nữa, được chưa? Rồi các bạn có hỏi gì không? Rồi các bạn nghỉ trước đi rồi học bài tiếp ha.